Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa các bạn, thật là vui chúng ta cùng nhau thỏa sức thăng hoa trong một buổi tối ý nghĩa như thế này, trong một cái không gian tuyệt vời như thế này, trong một ngày khí hậu đẹp như thế này, và trong một cái mùa lễ hội hết sức đặc sắc của Lệ Thủy như thế này. Xin trân trọng cảm ơn. Quảng ơi là hồ, Quảng ơi hồ Quảng, Quảng Bình đẹp lắm người ơi. Mà lung linh ơi là hồ, gặp nhau đây với đây bao thế đường, cát trắng trắng vàng nam bắc về mà mang ngơ thiên. Hồ Quảng ơi là hồ Quảng ơi hồ Quảng, hỡi người người hỡi người ơi, cát trắng trắng là xanh mạc là bơ hồ Quan, vui hồi đua thuyền là hồ là Quan, rộn ràng hò reo là hồ là Quan, ăn xả mà quê hương là hồ là Quan, có người đại tướng là bơ hồ Quan, văn võ sống toàn là hồ.